nước chỗ rồi đấy ăn như đi. Đâu vậy mày, đâu ăn cái gì? Lẩu vàng đi mới được. Lẩu vàng mới đó. Cho nó không rượu. Đi có nấu bọc rồi. Nấu không à? Đi nấu rồi. Mì cho chị nó chén nước con. Chị khóc vẫn này. Tôm không tí tôm có sứa đi. Ở đây phải nướng chặt đâu, rồi giống như luôn mì đi qua trên đầu, qua vàng nó đập trên giờ. Hay là chị. Đấy kìa mày. Nhìn cái trái dưới nó gì? Con cá con. Là 80.000 mà tặng à? Ở ngoài